Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi quẩy tung nóc Quốc tử giám và tạo ra một pha chấn động dư luận, Tần Mục đã được hoàng đế triệu kiến. Rất nhanh, hắn đã đi đến trước mặt Duyên Phong đế. Ấn tượng ban đầu của Tần Mục về vị hoàng đế này là hết sức hòa ái, khác xa so với tưởng tượng của hắn về một nhân vật tầm cỡ lẫy lừng. Khi được hỏi về xuất thân, Tần Mục do dự một lát rồi thành thật nói rằng mình đến từ Đại Khư. Lời vừa dứt, hắn liền vấp phải sự phản đối gay gắt từ Tần Phi Nguyệt. Vị tướng quân này cho rằng hắn là vứt bỏ dân và có liên hệ với Thiên Ma giáo. Thế nhưng, Duyên Phong đế lại thể hiện một tầm nhìn bao dung và quyết đoán. Ông khẳng định, dân bị thần vứt bỏ, chưa chắc trẫm đã vứt bỏ. Thần có thể bỏ chúng sinh, trẫm không thể bỏ chúng sinh. Bất chấp lời can gián, ông công nhận Tần Mục, thậm chí còn khen ngợi thiếu niên tổ sư vì đã để đệ tử Thiên Ma giáo tiến nhập Thái Học viện. Nhân cơ hội này, Duyên Phong đế đã có một bài diễn văn chấn động, tuyên bố cải cách là ý chí của chính ông và quốc sư nhằm thay đổi tình trạng các tông phái nắm giữ quyền lực quốc gia. Ông mạnh mẽ khẳng định, phản đối quốc sư chính là phản đối trẫm và tuyên bố Tần Mục là môn sinh của thiên tử. Sau màn diễn thuyết chất như nước cất này, kỳ thi cũng diễn ra suôn sẻ. Tuy nhiên, khi có kết quả, Tần Mục nhận ra sự chênh lệch lớn giữa sĩ tử con nhà danh môn vọng tộc và những người xuất thân hàn môn. Tỷ lệ chọi khốc liệt khiến hắn không khỏi trăn trở về một tương lai mà giới tinh hoa của Duyên Khang Quốc sẽ bị thao túng bởi các thế lực giàu có. Điều này đe dọa trực tiếp đến sự ổn định của đế quốc. Không lâu sau, Tần Mục được sắp xếp chỗ ở tại Sĩ Tử Cư. Sau khi đi tham quan một vòng, hắn đặc biệt chú ý đến Thiên Lục Lâu, nơi lưu giữ bí mật của các tông phái. Đang chăm chú quan sát thì thiếu niên tổ sư bất ngờ xuất hiện. Ngay sau đó, một cuộc trò chuyện định mệnh đã liền diễn ra. Tần Mục bày tỏ sự kinh ngạc trước sự hưng thịnh của Duyên Khang Quốc. Khi được hỏi về tương lai của tông phái và quốc gia, hắn tự tin khẳng định Duyên Khang Quốc chính là môn phái lớn nhất trên đời này. Trong quá trình tâm sự, thiếu niên tổ sư cũng tiết lộ một bí mật động trời, đó là quốc sư Duyên Khang bị trọng thương bởi ba lão quái vật cùng thời. Nhưng đây cũng là một chiêu tương kế tựu kế để dụ phe đối lập lộ diện, đúng là gừng càng già càng cay. Tần Mục không ngần ngại ca ngợi quốc sư là hùng kiệt trong loài người, lòng dạ rộng rãi, tài năng khoáng thế. Thiếu niên tổ sư cũng thật thà thừa nhận bản thân từng muốn thu quốc sư làm đệ tử, nhưng tài học đỉnh của chóp đến từ vị trí quốc sư đã mơ hồ có xu thế vượt qua ông. Cuộc trò chuyện càng trở nên sâu sắc khi thiếu niên tổ sư thử thách Tần Mục về hướng đi của Thánh giáo. Tần Mục đã đưa ra một đề xuất táo bạo, đó là để Thánh giáo phụ thuộc Duyên Khang Quốc. Hắn lập luận rằng điều này không chỉ giúp Thánh giáo phát triển mà còn vạch trần tai hại rất lớn của hệ thống giáo dục do quốc sư xây dựng. Theo dự đoán của Tần Mục, trong tương lai, quan viên sẽ chủ yếu là con cháu phú quý, dẫn đến oán than tích lũy và khả năng triều đình bị lật đổ. Khi đó, Thánh giáo có thể thống nhất thiên hạ. Nghe xong, thiếu niên tổ sư tuy ban đầu lạnh lùng nhưng sau đó đã thừa nhận từng có ý định biến Duyên Khang Quốc trở thành thánh giáo. Ông tin rằng Duyên Khang Quốc, quốc sư và cả ông đều chưa làm được đạo thánh nhân hoàn chỉnh nên ông quyết định giao trọng trách này cho Tần Mục. Không chỉ vậy, thiếu niên tổ sư còn hứa sẽ tọa chấn thêm mấy năm để hỗ trợ Tần Mục. Điều này đồng nghĩa với việc không ai dám động đến Tần Mục khi ông còn sống, kể cả quốc sư. Ngoài ra, ông cũng giải thích rằng quốc sư Duyên Khang sẽ dễ dàng thao túng Tần Mục do hắn còn trẻ và tu vi thấp, nhưng nếu quốc sư không làm được đạo thánh nhân, Tần Mục sẽ là người thay thế. Tiếp theo, Tần Mục cũng không bỏ lỡ cơ hội hỏi về công pháp thiếu hụt của Đại Dục Thiên Ma Kinh. Thiếu niên tổ sư tiết lộ công pháp thống nhất chỉ được truyền cho giáo chủ và Lệ Thiên Hành sẽ truyền lại cho Tần Mục khi hắn lên làm thánh giáo chủ. Thông tin này khiến Tần Mục sốc tận óc vì cứ ngỡ Lệ Thiên Hành đã bị Tư bà xử đẹp trong đêm tân hôn. Kế đến, Tần Mục thắc mắc về đồ hình hành công của bá thể Tam Đan Công cảnh giới lục hợp. Thiếu niên tổ sư bất ngờ vì không biết tên này và thừa nhận kiến thức của trưởng thôn uyên bác hơn ông. Ông giải thích rằng đồ hình này được tìm thấy trong một di tích cổ đại và bị thiếu hụt nhiều. Với sự thông minh và khả năng quan sát tinh tường, Tần Mục đã cùng thiếu niên tổ sư hoàn thiện đồ hình, bổ sung những phần thiếu sót từ Trấn Ương Cung. Tuy nhiên, thiếu niên tổ sư cũng cảnh báo rằng vai trái của Tần Mục có thể là điểm yếu chí mạng nếu gặp cao thủ. Trước khi chia tay, thiếu niên tổ sư khuyên Tần Mục không nên bảo thủ, phải có tầm nhìn rộng mở và tiết lộ lý do ông làm đại tế ti của Thái Học viện là để học hỏi và chứng kiến một thời đại mới. Trở về Sĩ Tử Cư, Tần Mục chuyên tâm tu luyện bá thể Tam Đan Công cảnh giới vũ diệu, cảm nhận được sự phức tạp và sức mạnh tiềm ẩn trong đó. Khi hắn chuẩn bị đi đón Hồ Linh Nhi và tiếp tục trị liệu ở Hẻm Hoa, một nhóm sĩ tử kiêu ngạo đã xuất hiện, đòi dạy dỗ tên vứt bỏ dân của Đại Khư vì cho rằng người này làm ô danh Thái Học viện. Tần Mục giả vờ đồng tình, dẫn bọn họ đến phòng của Vệ Dung. Sau khi khóa cửa, hắn hỏi liệu Thái Học viện có cho phép giết người không. Khi các sĩ tử ngây ngốc cười nói chỉ muốn đánh chứ không muốn hạ sát thủ, thì Tần Mục lộ rõ vẻ bất mãn. Hắn phẫn nộ nói, kinh thành thật nhiều quy củ, nếu là ở Đại Khư chúng ta mà lấy mạng mười mấy người thì căn bản là không ai hỏi đến. Câu nói này như một lời tuyên bố đầy tính đe dọa, báo hiệu rằng những quy tắc của kinh thành sắp phải đối mặt với con báo Tần Mục đã quen thói sống ở Đại Khư. Liệu nhóm sĩ tử kia có hối hận vì đã chọc vào một vứt bỏ dân hay không? Kết cục của bọn chúng sẽ ra sao? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.